Hùng ơi em vào chưa? Dạ vâng, em đây ạ. Rồi, đến được rồi. À, Hôm nay là buổi đầu tiên của từ tháng 5 Zoom của Việt Nam, nhưng mà Mai Lan nói cái này em không cần dịch. Cái này Mai Lan sẽ chia sẻ buổi này cho bảng cáo cả tiếng Anh tiếng Việt, vì lý do là cái deal Tracker 2.24.0 vừa mới ra, rất nhiều người chưa hiểu, là nghĩ là nó rất là thông thường, cho nên hôm nay Ba Lan phải có một buổi này để mà nói với toàn thế giới. Xin chào toàn thể gia đình ăn ecosystem trên toàn thế giới. Hello to the entire One Ecosystem family worldwide. Hôm nay Mai Lan muốn chia sẻ với mọi người một bài phân tích rất là quan trọng. Bài phân tích này đúng với cảm nhận của cá nhân Mai Lan, cũng chính là góc nhìn theo cách mà các chuyên gia tài chính, những người hiểu về hệ thống lớn, hạ tầng thanh toán hay là cơ chế vận hành thị trường cùng nhìn nhận. So today, I would like to share with you some findings I find very important. These analyses are of my own feelings, but I believe this is how financial experts, people who understand the bigger market, infrastructures, and mechanisms, they see things. Có thể nhiều anh chị em mình khi nhìn vào bản cập nhật Deal Tracker 2.24.0 sẽ nghĩ rằng đây chỉ là một bản cập nhật kỹ thuật, rồi thêm ví, rồi sửa quy trình, thay đổi giao diện, thêm một số bước xác minh. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, đây không phải là một bản cập nhật à, tính năng thông thường. Đây là một bước nâng cấp kiến trúc nền của hệ sinh thái. Nội dung phân tích góc chỉ ra Điều Tracker đang cùng củng cố 3 tầng lớp quan trọng: lớp định danh, lớp ví, lớp thanh toán, lớp tin cậy, tuân thủ. So, my fellow members, when you see DealShaker Update 2.24.0, some of you might think this is just a technical update. Well, wallets, fixing the process, a change in the user interface, and a few more verification steps. But if you look deeper, this is not just any feature updates. This is an upgrade to our foundational structure. The original features point out that DealShaker is trying to reinforce its structures on three levels. First is the identification level, second is the wallet payment level, and finally, the trust structure. Mai Loan muốn mọi người lắng nghe thật kỹ, bởi vì nếu chúng ta chỉ nhìn bằng mắt thường, chúng ta sẽ chỉ thấy có thêm không thấy thêm cái gì mới cả. Nhưng nếu nhìn bằng tư duy tài chính, câu hỏi quan trọng hơn phải là họ đang chuẩn bị cho điều gì. I, Mylan, would like you all to listen very closely because if we're only looking through our eyes normally, we will just pay attention to what is new, what are the new features. But if we look at things through a financial lens, the more important question is what are they preparing for? Thứ nhất, Deal Tracker 2.24.0 đang xây dựng 3 tầng nền móng. Theo cái góc nhìn hệ thống, Deal Tracker này đang xây dựng 3 tầng rất là quan trọng. Lớp thứ nhất là lớp định danh, tức là lớp quản lý danh tính người dùng. From a structural viewpoint, DealShaker is reinforcing three very important layers. The first is the identity layer, which is a layer used to manage user identities. Trước đây một người có thể dùng mà nhiều cái tài khoản rời rạc, nhưng khi hệ thống chuyển về một cái profile duy nhất, tức là một hồ sơ trung tâm, thì điều này không đơn giản chỉ để cho gọn. Đây là một cách các hệ thống tài chính hiện đại đang vận hành.
Before, one person can have multiple disconnected accounts. They can use them, but when the profile combines and clean things up into one single profile, that is a central profile, then this is simply not just a cleaning up, an optimization thing. This is how modern financial systems work. Trước đây giống như một người có nhiều cái cửa hàng nhỏ lẻ, mỗi nơi một thông tin. Còn bây giờ tất cả được gom về một trụ sở chính. Khi có một hồ sơ trung tâm, hệ thống sẽ dễ quản lý hơn, sẽ mở rộng hơn, dễ theo dõi hơn và quan trọng nhất là đáp ứng cái nhu cầu để kiểm soát được rủi ro. To put it in a simple manner, one person has many small disconnected stores business. Each place has its own information system. But now we are connecting all of those businesses, all those stores into a main headquarters with a unified system, a unified information center, easier to manage, easier to expand, easier to track, and most importantly, you can easily manage the risk. Trong tài chính hiện đại, các cái nền tảng lớn như là PayPal, Payland hay các cái ngân hàng số đều cần một định danh trung tâm. Vì sao? Vì nếu không chính xác à, ai đang tham gia, ai đang giao dịch, ai đang nắm giữ cái dòng tiền thì hệ thống không thể quản trị được rủi ro, không thể chống gian lận, cũng không thể tuân thủ được KYC, hay là hay là cái khách hàng của mình hay là chống rửa tiền. In the world of modern finance, a lot of platforms like PayPal and Binance or digital banks, they all require a central database for identity. This is because they have to know at all times who is joining, who is doing transactions, who holds the money. Otherwise, the system cannot manage risk properly, cannot fight against fraud, cannot comply with KYC and AML, that is Know Your Customer and anti-money laundering policies. Một hệ thống không có định danh chuẩn hóa thì không thể đi xa, và đây là điều mà cộng đồng chúng ta cần hiểu rất rõ. A system without standardization cannot go far. It cannot develop into something else. And this is one thing that the community needs to take to heart. Tầng thứ hai là lớp ví và thanh toán, tức là tầng ví và thanh toán. The second layer is the wallet and the payment layer. Trong bản cập nhật chúng ta thấy xuất hiện các cái ví như là ví tiền mặt, ví OES, ví OSCB. Người bán hàng có thể chọn ví nhận tiền, người mua có thể chọn ví thanh toán, như là CAP hay là OES. In this update, we can see a lot of wallets like Cash Wallet, OES Wallet, OESP wallets in some regions have appeared. The seller can choose where to receive, and the buyer can choose which wallet will pay. It can be either the Cash Wallet or the OES. The choices are there for both merchants and buyers. Nếu nhìn hời hợt, nhiều người sẽ nói chỉ là thêm ví thôi. Nhưng với những người làm về tài chính, đây là một dấu hiệu rất lớn. At a glance, a lot of people will say, oh, these are just more wallets. But for those who are well-versed in the financial world, this is a major sign. Bởi vì khi một thị trường lớn, tức sàn thương mại, bắt đầu có nhiều loại ví, nhiều loại tài sản, nhiều hướng thanh toán, thì nó không còn đơn thuần chỉ là đăng deal, đăng sản phẩm, nó bắt đầu trở thành hạ tầng thanh toán. Because when a major marketplace, in this case, an electronic commerce place, start to have a lot of wallets, a lot of different asset classes, and a lot of ways to pay, then it's no longer just a place where you publish deals or products. It becomes a
payment infrastructure. Trong tài chính, người ta gọi những cái phần này là hệ thống quyết toán, định tuyển thanh toán và các cấu trúc ví đa tài sản. In finance, these are constituted into payment system, routing system, and especially multi-asset wallet structures. Những thứ này chỉ xuất hiện khi một hệ thống chuyển bị xử lý khối lượng giao dịch lớn hơn, và khi giao dịch nhỏ, ít người, ít quốc gia, ít loại tài sản thì không cần một loại cấu trúc phức tạp như vậy. These things only appear when a system is preparing itself to be able to handle a larger volume of transactions. Because when transactions volumes are low, there are few users, few countries, and asset classes involved, then there is no need for such a complicated structure. Nhưng khi chuẩn bị có nhiều người dùng hơn, nhiều người bán hơn, nhiều giao dịch hơn, nhiều quốc gia hơn, thì hệ thống bắt buộc phải có hạ tầng điều phối dòng tiền. But when a lot more users are coming in, a lot more sellers are coming in, and in turn, a lot more deals are going to be created, a lot more countries are in, then it is imperative that the system must have the infrastructure to dispatch, process, and route the money flow. Mai Loan muốn cả nhà nhớ câu này. Ví không chỉ là nơi chứa tiền, nhưng một hệ sinh thái tài chính, ví là nơi dòng tiền bắt đầu được tổ chức, định tuyến và kiểm soát. I, Mai Loan, would like you all to remember this. A wallet, a digital wallet, is not just a place to keep money. In a financial e-commerce, a financial system, the wallet is where cash flow starts, where it is controlled and routed. 3. Tầng thứ ba là lớp tin cậy và tuân thủ, tức là tầng tạo niềm tin và đảm bảo tuân thủ. The third layer is trust and compliance. This is where the work is done to create trust and ensure legality. Trong bản cập nhật có những cái yếu tố như là phân luồng xác minh, rồi thì dấu xác thực và xác minh lại khi chỉnh sửa deal. Nhiều người có thể thấy những cái thứ này hơi phiền, nhưng nói với một thị trường lớn, đây là tầng sống còn. In this update, there are new features such as verification routing, a batch for successful verification, and a re-verification for when deals are modified. I understand that a lot of you might find them bothersome, but for a regional, if not worldwide market, this is crucial. Các chuyên gia tài chính có một câu rất rõ: không có lòng tin, không có chợ. Nghĩa là không có niềm tin thì không có thị trường. Financial experts have a simple saying: financial markets runs on trust, meaning if there's no trust, then there's no market. Vì sao Amazon, eBay, Binance hay là các cái nền tảng lớn khác đều đều đầu tư rất mạnh vào các cái nền tảng tin cậy? Bởi vì nếu không có kiểm soát, gian lận sẽ tăng. Nếu gian lận tăng, người mua mất niềm tin, và khi người mua mà đã mất niềm tin thì giao dịch giảm. Khi giao dịch giảm thì thị trường yếu đi. So why does Amazon, eBay, or Binance or other major platforms all invest very heavily in this, let's call it, compliance layer? Because without enforcement, fraud will increase. If fraud increases, then potential customers lose trust. When potential customers lose trust, deals go down. Less transactions. Less transactions mean a weakened market. Do đó, tầng không phải là để trang trí. Đây là một hệ thống kiểm soát rủi ro, logic tuân thủ
và bảo vệ tính toàn vẹn của thị trường. So this layer is not simple decoration. This is risk management, logic, and more importantly, protecting and ensuring the market works as intended. A risk control system with compliance logic and therefore protecting integrity. Nếu một hệ sinh thái muốn bước vào một quy mô lớn, muốn có nhiều giao dịch thật, nhiều merchant thật, nhiều quốc gia tham gia thì bắt buộc phải có cái tầng này. So, any ecosystem that wishes to expand, that wishes to have a lot of transactions and deal and real merchants, and along with that, a lot of countries participating in, then they all must have this layer. Thứ tư, ba tầng này ghép lại thành một hệ thống tài chính hoàn chỉnh. So, when all these three layers combine, they create a complete and well-rounded financial system. Một hệ thống hoàn chỉnh luôn phải trả lời được ba câu hỏi. A complete and well-rounded financial system must always be able to answer the following three questions. Câu hỏi thứ nhất, ai đang tham gia? Và câu trả lời là định danh. First question, who is there in your markets? The answer is through identity layers. Câu hỏi thứ hai, tiền đi như thế nào? Câu trả lời là ví và thanh toán. The second question is, where is the money going? The answer is found in the wallet and payment layer. Câu hỏi thứ ba, làm sao đảm bảo an toàn? Thì câu trả lời là niềm tin và tuân thủ. Last but not least, how do you ensure safety? The answer is through the trust and compliance layer. DealSacker đang xây dựng cả ba. Đó là lý do mà Mai Loan nói rằng đây không phải là một tính năng hay là update một cái tính năng thường và có thêm nút hay là sửa giao dịch, vá lỗi, làm cho trải nghiệm mượt hơn. Nhưng đây là chạm vào cấu trúc vận hành lõi. DealShaker is building the answer to all three, and that is why I, Mylon, can say that this is not just a normal feature update. Feature updates usually mean more buttons, a fix to the user interface, correct bug correction, and make the experience smoother. But this is an update at the core structure levels. Trong tài chính có một nguyên tắc rất rõ, nếu một hệ thống thay đổi cấu trúc lõi thì mục tiêu thường là mở rộng quy mô. In finance, there is a clear rule, a clear principle. If a system is changing its core architecture, then the goal is for expansion. Không ai xây dựng nền móng nếu chỉ định ở trong một cái căn nhà nhỏ. Người ta chỉ gia cố móng, đổ cột, dựng khung chuyển tầng cao. Nobody will be bothered enough to say some kind of super solid foundation if all they need is a small house. We are always going to reinforce our foundations, build more pillars and more frames only when we want more floors or otherwise more house. Vì sao Ba Lan nói đây là dấu hiệu chuẩn bị cho quy mô lớn? So why am I saying that this is a sign of preparation for a larger scale? Khi một hệ thống đồng thời chuẩn hóa định danh, xây lớp thanh toán và tầng tuân thủ thì trong giới tài chính thường có hai khả năng lớn. Because when a system is trying to first standardizing its verification, second, build a payment structure
And third, reinforcing and improving its compliance, then there are two major possibilities. Khả năng thứ nhất là chuyển bị mở rộng quy mô, nghĩa là hệ thống chuyển bị cho nhiều người dùng hơn, nhiều người bán hơn, nhiều giao dịch hơn, nhiều quốc gia hơn và nhiều trường hợp sử dụng lớn hơn. The first possibility is expansion, meaning the system is preparing for more users, more merchants, more deals, more countries joining in, and potentially more bigger use cases. Khả năng thứ hai là chuyển bị bước sang giai đoạn tài chính hóa. Tài chính hóa ở đây không có nghĩa là đầu cơ, tài chính hóa có nghĩa là hệ sinh thái bắt đầu vận hành với thanh toán thực, dòng tiền thực, giao dịch thực và cơ chế kiểm soát thực. The second possibility is the financialization. Take note that financialization does not mean speculation. Rather, this means that the system is starting to work with real finance, real money flow, good deals, verified deals, and with control mechanisms in place. Điều quan trọng và nhiều người chưa nhận ra là một hệ thống không thể có thanh toán bền vững, không thể có giao dịch lớn, không thể có niềm tin thị trường nếu chưa có ba cái tầng này. An important thing that I don't believe a lot of people have recognized, that is, a system cannot have sustained payment, liquidation. It cannot have major transactions and deals. It cannot have trust if these three layers are absent. Nói một cách khác, đây là những thứ phải xây trước khi có quy mô thật. Vì vậy, cộng đồng đừng nhìn vào theo kiểu có thêm tính năng gì. Hãy nhìn theo câu hỏi hệ thống đang chuẩn bị cho điều gì. Và câu trả lời là hệ thống đang chuẩn bị cho một cấp độ vận hành lớn hơn hiện tại. In other words, these are the necessary foundation before real scale can be here. So, I ask you to not look at this update in the realms of what new features are there. Rather, look with the question, what is the system preparing itself for? And the answer is the system is preparing for a larger scale than present. DFB Pool không còn là công cụ mà là cơ chế điều tiết thanh khoản. The DSP pool, it is no longer a tool, but rather a valve for liquidation. Sau khi chúng ta hiểu 3 tầng nền móng, câu hỏi tiếp theo là khi hạ tầng được xây dựng, gì điều gì có thể đến tiếp theo? So after understanding the three foundational layers, the next question is naturally, when this foundation is there, what is going to happen then? Ở đây chúng ta phải nói đến DSP Pool. Rất nhiều anh chị em nhìn vào DSP như một công cụ, một cái pool, một cái tính năng. Nhưng nếu nhìn đúng bản chất về tài chính thì DSP chính là cơ chế thanh toán hay là cơ chế điều tiết thanh khoản. So we have to talk about the DSP pool, or the DSP for short. A lot of my fellow members here are still looking at the DSP as a tool, as a function. But if we're looking at this through a financial lens again, then the DSP is definitely, without a doubt, a liquidity valve, or more simply, or more precise, a liquidity mechanism. Trong bản cập nhật lần này, DSP có những cái thay đổi rất là quan trọng. Khoản nạp vào DSP chuyển từ cấp tài chính sang cấp hồ sơ, nạp dựa trên ví, chọn ví tham gia và khóa lại trong cái 12 tháng.
You can see that in this update, the DSP have implemented a lot of changes. Whatever it is, the amount that you put into the DSP is no longer on the account level, but on the profile level. Everything is done on a wallet-based deposit. Pick the wallet, and naturally, it will be locked for 12 months. Điều này có nghĩa là gì? Theo góc nhìn chuyên gia tài chính, một hệ thống muốn tạo thanh khoản ổn định cần ít nhất 3 thứ: cung cấp kiểm soát được dòng tiền có thể điều phối và cơ chế khóa mở. So what does this all mean? If we're looking at things like we are students of finance, a system, if it wants to have stable liquidity, needs at minimum 3 things: a controllable supply, a routable or let's say regulatable flow, and lastly, a lock and unlock mechanism like a valve. DSP chạm vào đủ cả ba. Vì vậy, đây không còn gọi là cái pool thử nghiệm. Theo cái cách hiểu đơn giản, nó đang dần trở thành một cái khung điều tiết thanh khoản. The DSP is addressing all 3. So this is not just a test pool, simply speak. It is becoming a mechanism through which liquidity is regulated. Nếu DSP vẫn để theo tài khoản, một người có thể có nhiều tài khoản, nhiều tiền gửi, nhiều hành vi khó kiểm soát. Khi đó hệ thống không biết chính xác một cá nhân đang tham gia bao nhiêu, tổng lượng vốn hiện thực là bao nhiêu, hành vi thực là gì. Let's say the DSP still just follow things on an account basis. Then one person can possess multiple accounts, a lot of different amounts of savings, deposits, meaning their actions are practically uncontrollable, no way to see. The system will be blind to that person's actions. What are they doing? How much money did they put into this? What is their true actions, their true intentions? Và điều này rất nguy hiểm đối với một hệ thống muốn vận hành tài chính thật. And this blindness is a grave danger to any system that wish to do its jobs properly. Khi chuyển về profile, hệ thống có thể biết chính xác hơn một người đang tham gia bao nhiêu, dòng tiền thật đang đi đâu, tổng lượng tham gia thực là gì, hành vi người dùng có bất thường hay không. So when we do things on a profile basis, the system has more clarity and more precise information of how much person has put in, where the money is really going, what is the amount of transactions they're doing, and is there anything that is, let's call it shady about their behavior. Đây chính là thứ mà các quỹ, các ngân hàng, hệ thống tài chính luôn cần. Không phải để kiểm soát con người theo nghĩa tiêu cực, mà để bảo vệ thị trường khỏi gian lận, thao túng và rủi ro hệ thống. This is something that all funds, all banks, and all financial systems need. This is not to control or oppress the population, rather to protect everyone from fraud, manipulation, and systemic risk. Mà Lan muốn nhấn mạnh, thanh khoản bền vững không thể xây trên dữ liệu mù mờ. Thanh khoản bền vững phải xây trên dữ liệu rõ, định danh rõ, dòng tiền rõ. I would like to stress this following point. Liquidation, sustainable liquidation, cannot be built upon unclear data. Sustainable money must be built upon clear data, clear identity, and clear money flows. Khi ghép lại hai thứ lại với nhau,
thanh toán đa ví và thanh khoản qua DSP thì sẽ xuất hiện một cái khả năng rất quan trọng là tích hợp quyết toán và thanh toán và So thanh when khoản. so when we combine multi-wallet payment along with DSP liquidity, another possibility, a very important one, appears. There is a space for settlement and liquidity integration. Nói đơn giản hơn, nhiều giao dịch đi qua ví, thanh khoản được xử lý qua DSP, hệ thống có thể điều tiết cung cầu và toàn bộ dòng tiền bắt đầu được tổ chức theo một cái logic rất rõ ràng. Hùng ơi, Alo, chị nghe được em chưa? rồi nghe được rồi, bây giờ mình nghe được. Dạ vâng. To simply put, when money flows through different wallets, that flow is handled by DSP, a system that is capable of regulating needs and demand and supply. And so the money starts to be organized with a clear logic. Đây là bước mà rất nhiều hệ thống crypto không làm được. Họ có token, họ có sàn, có giao dịch, nhưng không có cơ chế điều phối dòng tiền trong một hệ sinh thái thực. And this is a step that a lot of cryptocurrency systems fail at. They have a token, they have their own exchange platforms, they have their own transactions, yet they do not have any money regulating mechanisms. DealSeeker đang đi theo một logic gần với tài chính truyền thống hơn. Trước tiên phải quản lý tài khoản, kiểm soát dòng tiền, xây dựng hạ tầng thanh toán, rồi mới đến thanh khoản, tín dụng và mở rộng. DealShaker follows a logic that is closer to that of traditional finance. First, we must be able to manage our accounts well. Then we must be able to control the money flow, the cash flow. Then we build infrastructure for payment and settlements. Then we talk about liquidity, credit, and expansion. Ngân hàng không bắt đầu bằng cho vay. Ngân hàng bắt đầu bằng tài khoản, dòng tiền, định danh, thanh toán, kiểm soát, sau đó mới đến các cái sản phẩm tài chính lớn hơn. DealSeeker đang đi theo logic đó. Banks did not start by lending credits. Banks started with accounts, with money flows, with identity, with payment and control. Then they talk about bigger finance products. Nhiều người vẫn hỏi, SCB để làm gì? DealShaker is following that logic, and a lot of people are still asking, what is the point of OESP? Nếu nhìn qua bản cập nhật này, chúng ta thấy OSCB xuất hiện thanh toán có ví riêng liên quan đến định giá deal và nằm trong hệ thống quyết toán. So if we look at this feature update, we can see that the OESP has its own payment, has its own wallets, has a very important role in deal pricing and a part of the settlement system. Điều này cho thấy OSCB không chỉ là một đơn vị giao dịch, OSCB đang được đặt vào trung tâm dòng tiền. Theo chuyên gia tài chính, một tài sản bắt đầu có giá trị thực khi có 3 điều kiện. This shows that OESP is no longer just a measure, for the lack of a better word, a way to calculate our transactions. OESP is now at the center of the money flow.
According to financial experts, when an asset will start to have real value when it fulfills three conditions. Thứ nhất là trường hợp sử dụng rõ ràng, ở đây là deal cycle. The first criteria is a clear use case. This is obviously deal shaker. Thứ hai là dòng tiền thực đi qua, đây là ví lớp thanh toán. Second is that it must have a real money flow attached to it. This is the wallet payment layer. Thứ ba là cơ chế kiểm soát cung cầu, ở đây là DSP. And third is that it must have a mechanism to regulate supply and demand. And this is where DSP comes in. Và OSCB nằm ở giữa cả ba. Trường hợp sử dụng rõ ràng dòng tiền và kiểm soát cung cầu. And OESP is at the center of all three. A clear use case, cash flow, and with control on supply and demand. Đây là điều cộng đồng cần nhìn rất kỹ. Giá trị thực không đến từ lời nói. Giá trị thực không đến từ một tài sản được đặt vào một cái cơ chế sử dụng. Có dòng tiền, có thanh toán, có kiểm soát, có cung cầu và có niềm tin của thị trường. And this is something that the community needs to understand. Real value does not come from words. It comes when an asset is placed in a clear use case, has its own money flow with liquidity, and control supply and demand. Và nhiều người nói là đây có phải là dấu hiệu thanh khoản không? And so a lot of people are asking, is this a sign for a lack of better words, liquidity? Mai Loan muốn nói thẳng thắn nhưng phải nói đúng về bản chất. Đây chưa phải thanh khoản hoàn chỉnh. I would like to be straight and honest with you. This is not proper liquidation. Nhưng đây là những thứ bắt buộc phải có trước thanh khoản. But rather, these are important, crucial things that without them, there will be no liquidation. Không có ví, không có định tiến thanh khoản, không có cấu trúc DSP không có định danh, không có tin cậy và tuân thủ thì không thể có thanh khoản bền vững. If there's no wallet layer, then it's impossible to route any payment. If there's no DSP, and there's no way to regulate these payments too. Without the compliance layers, then there's no way to know who you are paying. And when all of that combined, the answer is simple. There's no sustainable liquidity here. Thanh khoản không phải là thứ bật lên trong một ngày. Thanh khoản là kết quả của một hệ thống được xây đúng cách từ bên trong. Liquidity is not something that will appear out of the blue, but it is a result of a system built properly from the inside. Vì vậy, cộng đồng đừng hỏi bao giờ có thanh khoản. Câu hỏi đúng hơn phải là hệ thống đã sẵn sàng cho thanh khoản chưa? Và với những gì chúng ta đang xây dựng, Mai Loan tin rằng hệ thống đang tiến gần hơn với trạng thái đó. And so don't just ask when will we have liquidity. Rather ask, is the system ready for liquidity? Yes or no? With what is going on, what has been built, and what is being built, I believe that the system is making steady progress towards proper liquidation. Nếu nhìn theo logic hệ thống, sau khi hoàn thiện danh tính, ví điện tử, deal cycle pool và xác minh, rồi các cái lớp mà các cái tiếp theo và bước tiếp theo sau này, sau khi xác minh thì cái bước tiếp theo là gì?
So when we look at things from a structural logic, after we have all of these identity layers, our wallets, our pools, our verification process, what is the next step? Một là tăng khối lượng giao dịch thực, người bán hoạt động mạnh hơn, người mua sử dụng nhiều hơn, sản phẩm và dịch vụ thực được đưa vào nhiều hơn. First is that we need to increase amount of deals. Merchants need to be more active, and we need to have more buyers, more customers who use more money to buy products and services. Hai là kích hoạt dòng tiền rõ ràng hơn, lộ trình ổn định hơn, thanh toán mượt hơn, dòng tiền minh bạch hơn. Then we need to activate and have a better, clearer cash flow. This money needs to be properly routed, more stable. The payment needs to be smoother, and we need to be even more transparent. Ba là mở rộng trường hợp sử dụng, nhiều ngành hàng hơn, nhiều quốc gia hơn, nhiều cái mô hình giao dịch hơn. Next, we need to expand our use case. More product categories, more services, more countries joining in, and more types of deals. Và cuối cùng, khi các cái tầng lớp này đủ chín, thanh khoản rõ ràng hơn mới có cơ sở để xuất hiện. Đây là logic tài chính, không thể đảo ngược, không thể chưa có móng mà đòi xây cái nhà cao tầng cả. Lastly, when all of these layers are working well together, then and only then when sustainable liquidity be possible. This is financial logic. We cannot just turn the process upside down. If we do not have a foundation, then we cannot build something big. Mai Loan muốn nói một vấn đề này rất là nhẹ nhàng, nhưng cũng rất rõ. Đó là về những phát ngôn tiêu cực. And next, I want to touch, you can say tread lightly on an issue, but I want to be clear. I want to talk about those who are making negative statements. Trong cộng đồng, nếu có người chưa hiểu cấu trúc mà đã vội nói không có gì mới, dự án chậm, hay là không quan trọng, thì Mai Loan nghĩ rằng chúng ta cần bình tĩnh hơn. In a community, there will always be those who say there's nothing new, project is slowing down, this update is not important. It is my opinion that we need to stay calm. Không phải ai cũng phải hiểu ngay, nhưng một người lãnh đạo, một người xây dựng cộng đồng, một người thực sự quan tâm đến hệ sinh thái, không lên phát ngôn chỉ dựa trên cái cảm xúc. It is understandable that not a lot of people will be able to grasp the issue right away, but as a leader, as a community builder, as someone who truly understands the ecosystem, you do not make statements solely on your feelings. Bởi vì một lời nói tiêu cực nếu không dựa trên sự hiểu biết có thể làm người khác mất niềm tin không đúng lúc. Because a negative statement without a basis of solid knowledge can make people lose faith at the wrong time. Mai Lan không yêu cầu mọi người tin mù quáng. Ngược lại, Mai Lan luôn mong cộng đồng biết đặt câu hỏi. Những câu hỏi phải đi kèm với là học hỏi. Phân tích phải dựa trên cấu trúc, nhận định phải dựa trên sự hiểu biết. I am not asking you to have blind faith. On the contrary, I'm always hoping that the community will have questions, but these questions, the answers, they must be looked at, they must be studied. The analysis must be structural and systemic, and any statements, any thoughts given out
They must be based on proper knowledge. Nếu chỉ nhìn vào bản cập nhật bằng câu hỏi tôi được gì ngay hôm nay thì sẽ không thấy gì lớn. Nhưng nếu nhìn bằng câu hỏi hệ thống đang chuẩn bị cho giai đoạn nào thì sẽ thấy rất là nhiều điều. Trong tài chính, người nhìn được nền móng thường đi trước. Người nhìn thấy tòa nhà khi nó đã hoàn thành. So if we just look at this update and ask, what do I get out of this? Then there's nothing to be seen here. But if we look and ask, what is the system preparing for? Then there is a lot to be seen. In finance, those who can see the foundation and make the first move always win before those who only see the buildings when it's there. Mai Lan muốn kết lại chương trình này bằng một cái thông điệp rất rõ. Deal Tracker 2.24.0 không phải là nâng cấp giao diện, không phải chỉ để thêm tính năng, không phải là chỉnh sửa nhỏ. Đây là bước chuẩn bị nền cho dòng tiền, thanh khoản và một hệ sinh thái vận hành thật. So I want to end this on a clear message. The update 2.24.0 for DealShaker is not just a UI update. It's not just some features. It's not just patching, bug fixing. Nó giống như là xây móng, đổ cột, dựng khung. Khi nhìn vào, nhiều người chưa thấy cái giá trị ngay. Nhưng không có nó, sẽ không bao giờ có một cái tòa nhà ở phía trên cả. This is a preparation for the cash flow, for liquidation, and for a real working ecosystem. It is the foundation. It is when we build pillars, when we put up frames. So when people look, a lot of you will not see the values right away. But without those things, there's never a proper house or building. DealStracker 2.24.0 không phải là nâng cấp tính năng, nó là nâng cấp nền móng cho một hệ sinh thái có khả năng đi xa hơn. Và trong tài chính, những gì xây dựng nền luôn là thứ quyết định tương lai phía trước. So DealShaker version 2.24.0 is not just a feature update. It's a foundational update for an ecosystem with the ability to develop into something extremely big. And in the finance world, it is the foundation that decides the future. Mai Toàn Lan tin rằng những ai hiểu được điều này hôm nay sẽ có những cái tâm thế rất là khác, không nóng vội, không hoang mang, không bị cuốn theo những cái phát ngôn tiêu cực mà bình tĩnh, tỉnh táo và tiếp tục xây dựng. And I believe all those who can understand what I have spoken about today will have a very different mindset. They are not anxious. They are not paranoid. They are not swayed by negative statements, comments, but rather they are calm, they are aware, and they continue to build the foundation. Bởi vì khi hạ tầng đã đủ vững, khi dòng tiền đã đủ rõ, khi niềm tin đã đủ mạnh thì những cái điều lớn hơn sẽ không còn có câu hỏi là có hay không, mà chỉ còn là câu khi nào. Because when the foundation is solid, when the money is clear and good, when the faith is there and strong, then the bigger things will not be just a yes or no question, but rather a simple when. Vâng, chúng ta thấy là nếu không có bước 1 thì sẽ không có bước 2. Cũng như một em bé, nếu như chưa biết bò, chưa biết đi thì không thể biết chạy được. Like the simple saying, you can't run before you walk. Without baby steps, no humans is able to run. Vì vậy chúng ta đang xây dựng cơ sở hạ tầng đầy đủ cho một tòa nhà lớn, mà khi cái khó nhất là xây dựng cơ sở. Còn khi mà một tòa nhà lớn rồi thì nó rất là nhanh.
để ra được cái tòa nhà lớn. So now we are building the foundations for a building, a mansion. The hard thing is always with laying the foundations. Once that foundation is done and the frame is up, it's only a matter of time, little time, that the mansion, the building will be there. Vì vậy Mai Lan nói rằng với hệ thống của chúng ta là chúng ta hiện tại đang là giai đoạn hoàn thiện. And so that's why I, Mylon, can say this clearly. Our ecosystem is at its steps, the final steps when we are completing and finalizing things. Và khi hoàn thiện xong thì chúng ta sẽ bước sang khi DealStracker 2.24.0 hoàn thiện đầy đủ xong, hệ sinh thái của chúng ta hoàn thiện xong thì chắc chắn chúng ta sẽ đi vào lịch sử của tiền kỹ thuật số. Xin chào cả nhà. And when DealShaker Update 2.24.0 is done improving the foundations, I am certain beyond doubt that we will write our own chapter in the history books. Thank you all for listening. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Bye bye.